Học tiếng Thái, đu idol phần 2. Bộ phim Ngược dòng thời gian để yêu anh mùa 2 có tên gốc trong tiếng Thái là Prom Likhit. Ngay khi biết tin rating tập 7 của bộ phim đạt con số kỷ lục thì Bella, nữ diễn viên chính của bộ phim này, đã xúc động gửi lời cảm ơn đến những bạn khán giả đang theo dõi bộ phim với nội dung cụ thể như sau. Bella xin trân trọng cảm ơn những bạn khán giả yêu quý đã giúp rating phim đạt mức 7.6 ạ. Hẹn gặp lại mọi người vào thứ 2 tuần tới nha. #PromLikhit #PromLikhit tập 7. Câu nói này gồm có 18 từ vựng tiếng Thái vô cùng phổ biến. Tụi mình cùng đọc thử nha. Grab là động từ vái lại để thể hiện lòng biết ơn của người Thái. Khọp Rakhun cũng đồng nghĩa với khọp khun. Chúng đều có nghĩa là cảm ơn. Nhưng khọp Rakhun có tính chất trang trọng hơn khọp khun. Và tiếp theo tụi mình có cụm từ khun pu chom. Trong đó pu cũng đồng nghĩa với khôn, đều được dịch là người. Chom nghĩa là xem, nhìn. Pu chom nghĩa là người xem. Và khun khi nó đứng trước tên riêng hoặc các danh từ chỉ người thì nó sẽ mang tính chất thể hiện sự kính trọng của người nói đối với người được gọi tên, dùng được cho cả nam và nữ và có thể dịch được rất nhiều nghĩa khác nhau tùy theo trường hợp cụ thể. Ví dụ như khun me, khun po, khun pop, khun Bella, khun mỏ. Vì vậy, khun pu chom có thể dịch là quý vị khán giả, những bạn khán giả yêu quý. Từ vựng tiếp theo là sẩm rập, nghĩa là đối với. Rating là từ mượn trong tiếng Anh, thể hiện mức độ yêu thích của khán giả dành cho một bộ phim nào đó. Pop nghĩa là gặp gỡ. Canh nghĩa là nhau. Mày nghĩa là mới. Pop canh mày nghĩa là hẹn gặp lại. Quanh chanh nghĩa là thứ hai. Na trong tiếng Thái có hai ý nghĩa. Nghĩa thứ nhất là gương mặt và nghĩa thứ hai là phía trước. Vì vậy, quanh chanh na dịch là thứ hai tuần tới. Na nghĩa là nha, nhé. Và kha là kính ngữ, từ đệm ở cuối câu, thể hiện sự lịch sự dành riêng cho nữ giới. Tuy nhiên, nếu trong câu nói đã có na và bạn muốn dùng thêm chữ kha để thể hiện sự lịch sự thì chúng ta phải dùng cụm từ na kha, không được dùng na kha vì đây là cụm từ bất quy tắc các bạn nha. Từ vựng tiếp theo cũng là tên tiếng Thái của bộ phim Ngược dòng thời gian để yêu anh mùa 2, đó là Prom Likhit. Prom Likhit trong tiếng Thái có nghĩa là định mệnh. Chữ hashtag phát âm trong tiếng Thái là hashtag. Và con số 7.6 được nói trong tiếng Thái là 7.6. Tụi mình cùng đọc lại cả câu nói này bằng tiếng Thái nha. Grab khọp Rakhun khun pu chom สำหรับเรตติ้งนิวไฮ 7.6 ค่ะพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะคะ #PromLikhit #PromLikhit EP 7. Nhớ nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ từ vựng mới nha. Hẹn gặp lại bạn ở video tiếp theo.